Chào bạn, hiện nay đã là năm 2026 và năm 2025 là năm Việt Nam có đưa ra nhiều dự án cải cách và dự án xây dựng lớn. Mình cũng có thuê quyền đọc báo Việt Nam và đã nhiều lần nhìn thấy một từ ngữ là cơ hội nghìn năm cổ một. Sau khi mình tra Google thì phát hiện rằng hình như người Việt thích dùng từ ngữ này để miêu tả nhiều thứ. Bắt kịp xu hướng AI là cơ hội nghìn năm cổ một với Việt Nam. Đứng cao top 3 năm cũng vậy. Việt sắp xếp bộ máy cũng vậy. Cách mạng tháng 8 cũng vậy. Wow, thế cơ hội nghìn năm có nhiều, không chỉ có một thôi. Vì vậy cá nhân mình thấy từ ngữ này có vẻ bị lạm dụng trong ý định của mình. Nếu phải định một cái gì đó là thực sự xứng đáng với cơ hội nghìn năm có một với Việt Nam vào hiện nay thì nên là thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng sẵn sàng vận hành trung tâm tài chính quốc tế. Vì đó mang ý nghĩa tương tự với việc 1.000 năm trước dân tộc Việt kết thúc thời đại Bắc thổ và thành lập Vương triều Đại Việt. Có lẽ với nhiều người chỉ thấy việc thành lập Vương triều Đại Việt có nghĩa là dân tộc Việt từ đó sở hữu một quốc gia riêng mình và theo kết cấu lịch sử mà mình tóm lại. Cùng bằng một ý nghĩa sâu hơn là dân tộc Việt chứng tỏ có tầng lớp tinh hoa tôn giáo sánh vai với Trung Hoa, vì vậy có thể độc lập tạo nên trật tự ổn định. Lúc ban đầu, người Việt thoát khỏi ách thống trị của Trung Hoa, có thành lập nhiều chính quyền ngắn hạn, cuối cùng tới nhà Lý mới ổn. Điều khác biệt của Lý Thái Tổ là ông vốn là một thầy tu, ngay cả làm nhà vua rồi, đích thân cầu đầu cho người khác đi tu. Đó chứng tỏ ông được công nhận là một đại sư thiền tông kiêm làm nhà vua. Thiền tông chính là tôn giáo tiên tiến nhất tại Đông Á lúc đó. Trước khi Lý Hồ Tông Minh được nhà Minh công nhận là ý thức hệ chính, địa vị thiền tông là cao hơn nho giáo. Vì vậy, việc Lý Thái Tổ với tư cách là một đại sư thiền tông kiêm làm nhà vua có nghĩa là người Việt không chỉ độc lập với Trung Hoa về mặt chính trị, về mặt văn hóa cũng không cần học theo Trung Hoa nữa. Mình thấy đó mới là thực sự độc lập đi đường riêng mình. Và chưa chắc Việt Nam hiện nay có làm được điều đó. Dù sao thì, theo kết cấu lịch sử mà mình tóm lại, tôn giáo là trực tự của thầy Trung Quốc. Trong thời hiện đại, chủ nghĩa cá nhân và chủ nghĩa thế tục là văn hóa chủ yếu. Một trực tự hiệu quả và ổn định có nghĩa là có thể thúc đẩy kinh tế phát triển. Vì vậy tầng lớp tinh hoa tôn giáo không giữ vị thế chủ đạo nữa. Thay vào đó, tầng lớp tinh hoa phải rồi kinh doanh hay rồi sản xuất. Và trong video trước đây mình cũng đã phân tích rồi. Trong thời hiện đại, bất cứ dân tộc nào văn hóa chủ yếu chắc chắn là hình thành dưới áp lực sở đầu tư bị lỗ của tầng lớp trung lưu. Từ đó mình xin khẳng định rằng tầng lớp tinh hoa giữ vị thế chủ đạo trong thời hiện đại là người trung lưu. Đại khái có hai loại: nhân viên chuyên nghiệp và doanh nhân nhỏ. Sở dĩ mình cho rằng thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng sẵn sàng vận hành trung tâm tài chính quốc tế là cơ hội nghìn năm có một là vì hai thành phố này có thể là môi trường giúp hình thành văn hóa với chủ nghĩa cá nhân và ý thức nhân văn, từ đó nâng cao trình độ văn hóa của người trung lưu, khiến Việt Nam không chỉ độc lập về mặt chính trị và kinh tế, kể cả văn hóa cũng là tự lập tự chủ. Nói một cách dễ hiểu hơn là vượt qua với thu nhập trung bình trở nên quốc gia phát triển nhân văn, đó là một cơ hội, nhưng phải cảnh giác một thách thức rất lớn. Đó được ẩn dấu trong một ghi chép của Đại Việt Sử Ký. Trinh Túc Phu Nhân là người Thanh Hóa, cho nên các năng hầu vợ lẽ của Trần Nhật Duật đều là người Thanh Hóa, và các công ông cũng đều do các bà ở Thanh Hóa đẻ ra. Sau này có bộ chi phủ Thanh Hóa đều lấy công trao Nhật Duật cho làm, cũng như Quốc Khang ở Diên Châu vậy. Tiếp theo mình xin lấy cổ luận kim.